Rồi, chào mọi người nha. Em quay trở lại với cái máy em đang làm giờ này. Thì hôm qua em đã tiện tới cái công đoạn là cái trái bít tông này nè. Em đang làm tới cái nỗ ắc xong rồi nè. Bây giờ em đang dạt mặt đầu này xuống để cho nó đạt tới kích thước chuẩn ban đầu nè. Giống như là cái trái bít tông bằng với trái piston rin của nó đó. Thì cái này làm cái độ chính xác rất là cao nhá. Đây. Đó, vừa nọt nọt thỏm luôn nhá. Đó là độ chính xác cực kỳ cao luôn. Cái này chỉ mình làm ở trên này thì nó lại chặt, nhưng mà ở dưới này thì khi mà nó chạy tới đây nó vẫn là nóng. Đó. Đó. Thì bây giờ mình sẽ dạt mặt này, dạt mặt này cho nó đạt tới kích thước chuẩn nè, xong bắt đầu mình mới cắt cái đuôi này đi. Thì cắt cái đuôi này á thì mình sẽ móc rỗng ở bên trong cái này ra để mình làm nó thành cái trái bít tông bình thường. Nó rất nhiều công đoạn mà nó khó làm nữa, tại vì nó tỉ mỉ, rất là nhỏ, khó làm.